Botswana, thiên đường hoang dã của châu Phi, nơi những kỳ quan tự nhiên vẫn giữ được vẻ nguyên sơ đầy mê hoặc. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những loài động vật biểu tượng của vùng đất này. Từ những con sư tử thống trị vùng đồng cỏ, voi châu Phi khổng lồ uy nghi bên dòng sông Okavango, đến lợn bướu tinh nghịch và báo dê, ba loài săn mồi nhanh nhất hành tinh. Mỗi khung hình là một lát cắt sống động về cuộc chiến sinh tồn giữa thiên nhiên và bản năng hoang dã. Hãy sẵn sàng cho hành trình đầy bất ngờ và kịch tính giữa lòng Botswana. Chào mừng đến với khám phá các cư dân ở Botswana. Từ bụi rậm bước ra khoảng trống, sư tử tên Bakari bước ra. Tên của nó có nghĩa là người sinh ra từ số mệnh cao quý, và nó rất hợp với nó. Mái bơm dày của nó tỏa sáng với những sắc vàng. Màu than đặc biệt sẫm và dày trên ngực như chiếc áo choàng của một chiến binh cổ đại. Thân hình vạm vỡ của nó di chuyển chậm rãi, thận trọng, nhưng mỗi chuyển động đều hạ cánh như tiếng chuông ngân vang, nặng nề, chính xác, không thể phủ nhận. Nó khoảng 8 tuổi, độ tuổi sung sức nhất. Một con sư tử đực đang ở đỉnh cao sức mạnh và thống trị. Khuôn mặt nó mang dấu ấn của những trận chiến trong quá khứ. Một vết sẹo mờ phía trên một bên mắt, những vệt đen gần mũi và bộ lông hơi rối trên má. Đây không chỉ là một kẻ săn mồi, đây là một chiến binh lão luyện. Một con sư tử không còn chứng minh sức mạnh của mình, mà chỉ đơn giản khẳng định nó bằng chính bản thân mình. Nó bước qua bãi cỏ cháy xém mà không ngoảnh lại, không trốn tránh. Không ai có thể xô đẩy nó, và không gì có thể đe dọa nó. Đây là khoảnh khắc của nó, vùng đất của nó gia đình. Nó đang trở về với đàn của mình dưới bóng râm của một cái cây rộng lớn. Họ chờ đợi những con sư tử đực trẻ hơn được anh chăm sóc, và 4 con non hiếu động vừa mới, học hỏi về hình dạng của cuộc sống. Những bàn chân nhỏ xíu bám chặt vào sườn mẹ chúng răng sữa, gặm tay mẹ, đuôi mẹ. Lông của mẹ chúng chưa biết đến sự khắc nghiệt của thế giới. Chúng chỉ biết đến sự ấm áp của mẹ, và mẹ biết anh đang ở gần. Những con sư tử cái đã nhận thấy anh đến gần một trong số chúng. Người lính canh dày dạn kinh nghiệm ngẩng lên, đầu cô hơi hướng về phía trước, đôi mắt bình tĩnh, và chắc chắn đó là dấu hiệu anh đã quay lại. Bakari bước lại gần nặng nề, nhưng duyên dáng đôi mắt anh màu hổ phách ấm áp, nhưng ánh mắt của anh sắc bén. Nó chậm lại ở mép bụi cây quan sát lãnh địa của mình, với sự bình tĩnh vương giả. Sau đó, không vội vàng nhấc đuôi lên và đánh dấu một bụi cây gần đó vùng đất của mình, và anh tuyên bố điều đó không nói nên lời. Không phải những con non chào đón anh trước, mà là một trong những con sư tử cái. Có lẽ là một bạn tình trẻ hơn hoặc chị gái của anh. Cô ấy nhảy về phía anh với một cú nhảy nhẹ, nhảy như mèo tinh nghịch huyết. Anh bằng một bàn chân giơ lên. Một cái cắn giả vờ vào cổ anh tán tỉnh hơn, là thách thức mắt cô lấp lánh, và cô gần như rượt đuổi. Anh đang nhìn Nala. Cô nằm trong bóng râm lốm đốm thư giãn nhưng cảnh giác. Đuôi cô giật giật, đàn con bồn chồn trên lưng cô.
Nala cảm nhận được ánh mắt của anh. Nala đứng dậy và bắt đầu tiến về phía anh. Bầy con vui mừng khi cha chúng trở về, kêu chít chít vì vui sướng và lăn lộn theo sau cô. Cô tiến đến Bikari với sự chắc chắn và dịu dàng lặng lẽ của một người đã cùng anh đi qua nhiều con đường. Bước chân cô không vội vã, mỗi chuyển động dường như thì thầm, anh về rồi. Cô nhẹ nhàng áp vào hông anh, dụi mõm vào bờm anh, hít hà mùi hương của anh trong một khoảnh khắc ngắn ngủi. Cơ thể họ hòa quyện trong một chuyển động uyển chuyển, không lời nhưng sâu sắc, hiểu rằng cô đưa bàn chân ra mời anh chơi đùa như thể để nói, chúng ta vẫn ở đây, vẫn là chúng ta. Anh ta không chống cự, anh ta cho phép điều đó xảy ra, đó là nghi lễ của chúng. Và rồi một con sư tử còn táo bạo nhất phát hiện ra, chùm lông đen trên đuôi Bikari. Ngay lập tức, nó lao vào tóm lấy bằng những bàn chân nhỏ xíu như thể đó là món đồ chơi hấp dẫn nhất trên đời. Đuôi giật giật nhưng Barry không lùi lại. Anh ta liếc nhìn lại để trò chơi tiếp tục. Toàn bộ khung cảnh bừng sáng ấm áp. Sư tử từng là người bảo vệ hung dữ, chỉ đơn giản là một người cha giờ đây vây quanh anh. Lòng tự hào của anh, sự bình yên của anh, ngay cả làn gió cũng dường như nhẹ nhàng hơn trong khoảnh khắc này. Barry không đói. Sáng hôm đó anh đã ăn rất ngon, rất lâu trước khi trở về với đàn sư tử gần bụi cây. Một nửa bị che khuất bởi bụi cây, xác của một con linh dương đầu bò bị ăn thịt một nửa, có lẽ là kết quả của một hiệp sĩ nhanh nhẹn, chính xác và hoàng gia. Giờ đây chỉ còn lại bóng dáng của cuộc sống trước đây, sừng cong, lồng ngực nứt nẻ. Dấu chân in trên bụi, những kẻ nhặt rác đang bắt đầu thu thập. Một trong những con đầu tiên đến không vội vã, không sợ hãi là một con chim với khuôn mặt đỏ và bộ lông mềm mại. Bộ lông là một con gà sao màu. Có lẽ không phải đang tìm kiếm thịt, mà là côn trùng bị thu hút bởi xác chết. Nó di chuyển tự tin như thể chắc chắn rằng sư tử đã ăn và sẽ không quay lại. Giữa những cành cây giòn tan, như một chiếc mặt nạ từ những câu chuyện dân gian xưa, được tái hiện sống động một con chim cuốc màu, biểu tượng ríu rít của bụi rậm. Bộ lông của nó là một cuộc bạo loạn của nghệ sĩ, những đốm đen trên nền trắng, những mảng đỏ đậm và vàng trên mặt và ngực, và trên đỉnh đầu là một cái mào như một con thú hoang, tưởng tượng đông cứng trong lông vũ. Bản chất của loài chim cuốc màu là đơn độc. Phần lớn thời gian của chúng dành cho việc tìm kiếm thức ăn. Chúng ăn gần như bất cứ thứ gì, trái cây hạt giống, côn trùng, thằn lằn, bất cứ thứ gì đất đai cung cấp. Với chiếc mỏ cong khỏe mạnh, chúng đào bới vỏ cây và đất để tìm kiếm, ẩn giấu một cách đáng ngạc nhiên. Chúng được biết đến là hay cất giấu thức ăn để dành sau này, nhét vào các khe nước hoặc dưới đá. Một đặc điểm không phổ biến ở các loài chim. Con này di chuyển với sự tự tin bình tĩnh, quét qua mặt đất bên dưới cho miếng mồi tiếp theo. Mỗi bước đi đều thận trọng, mỗi cái lắc đầu đều được tính toán không vội vàng. Chỉ có sự hiện diện của nó.
Cách đó không xa, một cặp mỏ sừng mổ xuống đất, dường như đang sống theo một nhịp điệu hoàn toàn khác. Nơi mà ngạnh mang lại sự tập trung, chảy đi lặng lẽ, đều đặn, không quan tâm đến người hàng xóm đầy màu sắc của mình. Nhưng tất cả đều là một phần của cùng một bức tranh khảm được dệt, nên trong hơi thở của Thảo Nguyên, đậu trên thân cây cong cong đổ xuống, hai con sóc chuột ngồi tỉnh táo như lính canh trên cầu gỗ. Chiếc hòm rỗng của cây có thể là nhà của chúng, được giấu an toàn trong các khe nứt, có lẽ là tổ của chúng, bí mật của chúng. Mỗi con sóc đều giữ một thứ gì đó ở phía trước, có lẽ là một hạt giống, một quả đậu và những quả trứng cái đuôi nhanh nhẹn, giống như đang làm việc, giật giật theo nhịp điệu. Sau một lúc, một con đáp xuống đất, con kia nhanh chóng theo sau. Chúng di chuyển với sự tự tin, cho thấy chúng biết rõ từng cành cây và hạt bên dưới mình. Một con dừng lại, đánh hơi mặt đất, con kia sột soạt qua đám cỏ khô, có lẽ là tìm kiếm côn trùng, trái cây rụng hoặc nơi cất giấu bí mật. Sóc chuột là sinh vật nhanh nhẹn, cảnh giác và tò mò, được tìm thấy trên khắp các thảo nguyên và rừng ở miền Nam châu Phi. Chúng ưa thích những khu vực có cây cối, vừa là nơi trú ẩn, vừa là lợi thế. Chế độ ăn của chúng đa dạng: hạt, vỏ cây, quả, côn trùng, thậm chí cả trứng chim khi có cơ hội. Chúng không xây nhà cầu kỳ, mà thường dựa vào các hốc cây, gỗ đổ để trú ẩn. Khi một con sóc kêu gào trở lại thân cây, con kia dõi theo chuyển động của chúng, cái đuôi mềm mại và được rèn luyện hoạt động như bánh lái. Đôi mắt quét qua bụi rậm, chúng không hề hoảng sợ, chỉ có sự chú ý thường xuyên của những kẻ sống sót, không phải bằng sức mạnh mà bằng nhận thức. Trong thế giới luôn thay đổi này, chúng phát triển bằng cách đọc từng tiếng xào xạc, từng tia sang bóng tối và đáp lại bằng sự sống. Trong khi đó, Nala đang chơi đùa với đàn con của mình. Chúng nằm trên bãi cỏ cao, bên cạnh một khúc gỗ đổ, như một hang ổ bí mật được tạo ra từ ánh sáng mặt trời và bóng rồng. Những con sư tử con trèo lên người cô vật lộn, vui vẻ kéo tay và đuôi của nhau. Một con trèo lên khúc gỗ, bà cố gắng vồ lấy với cô em gái vụng về, nhưng đầy nghị lực. Một người khác áp sát vào Nala và vẫy tay trong không khí, lặng lẽ cầu xin tình cảm nhiều hơn. Nala nghiêng người, há miệng và nhẹ nhàng nắm lấy gáy một đứa con. Cùng một bộ hàm có thể giết chết một con linh dương chỉ bằng một cú cắn, giờ đây đang ôm một đứa trẻ với sự dịu dàng như phẫu thuật. Đó là kỷ luật, đó là nuôi dưỡng, đó là tất cả cùng một lúc đối với cô ấy. Đây là việc nuôi dạy con cái đối với chúng. Đó là chơi đùa vì lòng tự hào. Đó là điều mong manh nhất của chúng. Trong thế giới của chúng, nguy hiểm và sự chăm sóc không bao giờ cách xa nhau. Khi chúng còn nhỏ, những chú sư tử con phải đối mặt với những mối đe dọa từ chó rừng, linh cẩu, thậm chí cả đại bàng. Nhưng một số kẻ thù tồi tệ nhất là ve, bọ chét, giun, nhiễm trùng. Một vết cắn,
một ký sinh trùng ẩn náu, một phản ứng miễn dịch yếu. Bất kỳ điều nào trong số này cũng có thể làm đảo lộn sự cân bằng. Bộ lông của chúng có thể ẩn chứa ký sinh trùng, bụng của chúng có thể bị nhiễm động vật nguyên sinh. Nếu mẹ bị suy dinh dưỡng hoặc sữa của cô ấy loãng, chúng có thể không sống sót. Nhưng hiện tại chúng trông khỏe mạnh. Chân của chúng ngắn nhưng có mục đích, đôi mắt của chúng sáng và tò mò. Nala liếm chúng thường xuyên, không chỉ làm sạch lông mà còn cả nỗi sợ hãi của chúng. Sữa của cô ấy là lá chắn đầu tiên của chúng, và cô ấy cho nó một cách tự do. Chúng nhảy vào bãi cỏ, kêu ré lên, ngã nhào, và mặc dù mỏng manh như vậy, những chú gấu con vẫn sống một cách mãnh liệt. Chúng không biết rằng mỗi ngày là một thử thách. Điều chúng biết là sự ấm áp, những bóng tối mềm mại, mùi hương từ da mẹ. Và thế là đủ trong một thế giới mà nguy hiểm chờ đợi sau mỗi bụi cây. Cảm giác an toàn ở đây, giờ đây là một điều kỳ diệu riêng biệt. Nala luôn ở gần đàn con của mình. Những chuyển động của nó chậm rãi, thận trọng, gần như mang tính nghi lễ. Nó liếm tai một con, trong khi nhẹ nhàng dùng chân đẩy con khác sang một bên như thể để nói, sẽ đến lượt con đấy. Không có sự vội vã trong sự kiểm soát lặng lẽ duy nhất của cô ấy. Kiểu kiểm soát đến từ một sư tử cái đã chứng kiến nhiều và chịu đựng nhiều hơn. Xung quanh cô ấy là 4 bó ấm áp nhỏ bé, 4 trái tim mới đập vì bầy đàn. Không có gì lạ khi một con sư tử cái có thể sinh từ 1 đến 6 con non, mặc dù thường là 2, 3 hoặc 4 con. Phần lớn phụ thuộc vào độ tuổi, sức khỏe, mùa và sự khắc nghiệt của thế giới bên ngoài bãi cỏ. Đôi khi cả 6 con đều được sinh ra và chỉ có 2 con sống sót, đôi khi không con nào sống sót. Một con sư tử cái sinh con một mình, nó rời khỏi bầy đàn, tìm một cái hốc, một khe núi, một nơi trú ẩn trong bụi rậm hoặc tảng đá. Ban đầu chỉ có sự im lặng, nó bắt đầu một cuộc sống mới. Nó chăm sóc chúng, di chuyển từng con một đến những nơi ẩn náu mới, che chắn chúng khỏi mưa, khỏi thỏ rừng, khỏi ruồi nhặng, và chỉ sau vài tuần, nó mới trở lại để giới thiệu chúng với bầy đàn. Và bầy đàn vừa là nơi ẩn náu, vừa là trách nhiệm của nó. Một nhóm điển hình bao gồm từ 2 đến 4 con, những con cái trưởng thành, đôi khi nhiều hơn. Mỗi con đều có con riêng, nhưng chúng nuôi dưỡng họ, cùng nhau chăm sóc đàn con của nhau, bảo vệ chúng, chơi đùa với chúng. Giống như một ngôi làng không có nhà cửa, nhưng có một mái nhà chung trong mỗi trái tim. Cũng có những con đực non được dung thứ cho những kẻ lang thang tương lai, và rồi có con đực thống trị một, có thể là 2, hiếm khi là 3, mạnh mẽ, ổn định. Trong khi chúng mưa, chúng là cha. Trong khi chúng mưa, có trật tự, nhưng trật tự đó là không bao giờ vĩnh cửu. Một ngày nào đó, từ chân trời những người khác sẽ xuất hiện những kẻ ngoài cuộc 1-2, có thể 3. Mục tiêu của chúng là giành lấy ngai vàng. Nếu chúng chiến thắng, chúng sẽ giết tất cả những con non không cùng huyết thống, không phải vì tàn ác mà là cần thiết. Những con sư tử cái sẽ động dục trở lại, và những vị vua mới sẽ sinh ra thế hệ tiếp theo. Nala biết điều này, những con sư tử cái khác cũng vậy. Đó là lý do tại sao chúng luôn ở gần. Đó là lý do tại sao khi nguy hiểm rình rập, đôi khi chúng chạy cùng đàn con vào rừng rậm, nhưng hiện tại không có nguy hiểm nào cả. Bakari ở gần là người bảo vệ chúng. Khi chúng còn khỏe mạnh, chúng có thể chơi đùa, chúng có thể ngủ trưa, cuộn tròn bên mẹ, nhai què, đập cỏ bằng những bàn chân nhỏ bé của chúng, thậm chí còn cắn đuôi mẹ. Khi anh ấy ở đây, chúng còn sống, và vì vậy chúng có thể chơi đùa lâu hơn một chút.
dụi đầu vào bộ lông của mẹ. Một lần nữa, áp toàn bộ cơ thể vào đó. Hơi ấm của mẹ trong một thế giới bị chi phối bởi quyền lực và sự may rủi. Những khoảnh khắc này là một điều hiếm hoi và xa xỉ mong manh. Bakari nằm dưới gốc cây. Thân hình đồ sộ của anh rung lên với một tiếng gầm gừ trầm thấp. Đó không phải là một mối đe dọa, cũng không phải là sự tức giận. Nó rất ổn định, giống như tiếng trống vang vọng qua xương tủy của mọi sinh vật xung quanh. Những âm thanh này không phải để phô trương. Chúng là một lời tuyên bố mà anh ấy muốn nói với thế giới rằng: tôi ở đây. Với những con sư tử khác, đó là lời cảnh báo vùng đất này đã bị chiếm đoạt. Một vị vua đã cai trị nơi đây. Hãy lùi lại với lòng kiêu hãnh của ngài. Đó là sự trấn an. Giọng nói của ngài là mỏ neo, là bức tường bảo vệ. Những con sư tử cái nghe thấy ngài và biết rằng chừng nào giọng nói đó còn vang vọng thì không có gì phải sợ hãi. Sư tử hiếm khi bảo vệ vùng đất của chúng bằng bạo lực, mà thường là bằng mùi hương, dấu vết trên bụi rậm, những cuộc tuần tra am lặng ở biên giới, hoặc thỉnh thoảng là tiếng gầm ra lệnh như thế này. Tiếng gầm của sư tử có thể truyền đi tới 5 km, ngay cả khi không có ai ở đó để nghe thấy. Ngay cả nếu gió thổi tan âm thanh thành hư không, ngài vẫn gầm chỉ để thế giới nhớ rằng đây là gia đình của ngài, và ngài đang trông coi với người ngoài. Có thể trông giống như ngài chỉ đang nghỉ ngơi, nhưng thực ra ngài đang làm việc. Ngài giữ thế giới của mình cân bằng. Bên dưới một bụi cây, trong một hốc cây rậm mát, trên mặt đất ấm áp ngập nắng, có 2 con sư tử đang ở trên đất. Một trong số chúng là Bakari, kẻ thống trị đáng gờm của vùng đất này. Bên cạnh ngài là một con sư tử đực khác, gần như là hình ảnh phản chiếu của ngài, ngoại trừ một bờm hơi sẫm màu hơn và một vết sẹo chạy ngang bên trái khuôn mặt. Có lẽ anh là anh trai của Bakari, một đồng minh, một người bảo vệ cho cùng một niềm tự hào. Chúng nằm im lặng, thở chậm và sâu theo nhịp điệu của tiếng ve sầu buổi tối. Nhưng lũ sư tử con không có thời gian để ngủ. Chúng lao tới và lăn lộn như gió xuân, cắn tay nhau, lăn qua, bụi bám vào đuôi nhau bằng những móng vuốt nhỏ cứng đầu. Và rồi một ý tưởng mới. 2 con lẻn đến gần Bakari, một con trèo lên lưng anh, bám chặt bằng những bàn chân mềm mại. Con kia nhảy từ bên cạnh lên và ấn vào bụng anh. Bakari đột nhiên hít một hơi và tỉnh dậy. Nó ngẩng đầu lên, không tức giận, chỉ là vẻ ngoài của một người trưởng thành bị đánh thức quá sớm để nghỉ ngơi. Khi nó chớp mắt, một con sư tử con đổi mục tiêu. Mục tiêu chạy đến chỗ anh trai của Bakari và bắt đầu liếm bàn chân to lớn của anh. Con sư tử không cử động, chỉ nheo mắt lại. Mắt nó nhắm nghiền với niềm vui lặng lẽ, rồi lăn ra sau lưng. Vết sẹo của nó bắt đầu lan rộng. Ánh sáng mờ nhạt, một tia sáng nhợt nhạt trên khuôn mặt, chứa đựng cả sức mạnh và sự kiên nhẫn. Chú sư tử con tiếp tục chạy chuốt một cách nghiêm túc, cho đến khi người anh bất ngờ đứng dậy và nhẹ nhàng vỗ nhẹ vào chú sư tử con bằng một bàn chân rộng không mạnh, chỉ là một cái huýt nhẹ, một phản ứng vui tươi.
Rồi anh ta bước đi, nhường chỗ cho những trò chơi tiếp theo. Bọn sư tử con kêu lên sung sướng. Đây là vinh dự cao nhất. Trong khi đó, hai con khác bắt đầu nhai túm lông đen ở cuối đuôi của Barari. Đầu tiên là thận trọng, sau đó ngày càng táo bạo. Bakari nhắm mắt lại, cố gắng phớt lờ trò nghịch ngợm của chúng, nhưng chẳng mấy chốc, cả bầy đàn đều tham gia. Túm lông chuyền từ miệng sang miệng những chú sư tử con, đổi chỗ trong một trò chơi không có luật lệ, chỉ có niềm vui. Khi một chú sư tử con đặc biệt táo bạo lao tới và đâm sầm vào lưng Bakari, con sư tử lớn ngẩng cao đầu, đứng dậy và bỏ đi mà không nói một lời. Bọn sư tử con chỉ đứng im lặng, rồi như thể đang xếp hàng lại lao vào nhau trong thế giới của một chú sư tử con. Sự nghỉ ngơi không bao giờ kéo dài dài. Tiếng gầm gừ của Bakari nhỏ dần, không phải vì sợ hãi mà vì thấu hiểu những vị khách này khác biệt. Họ không cần cảnh báo. Họ không ở đây để thống trị lãnh thổ, chỉ vì nước, thức ăn, con đường phía trước. Từ giữa những tán cây, đàn voi xuất hiện. Chúng không vội vã, chúng bước đi như thể chính khu rừng nhường đường cho chúng. Cơ thể chúng đồ sộ, hình dáng như đất sét cổ xưa, tai giật nhẹ, thân cây vươn về phía trước. Một con bẻ gãy cành, con khác nhẹ nhàng quan sát bụi cây. Chúng không để ý đến lòng kiêu hãnh. Chúng thậm chí không chậm lại khi thấy sư tử. Tiếng ồn nền, một vết xước trên cảnh quan. Chúng mạnh mẽ hơn và mọi người biết điều đó, ngay cả Bakari. Voi sống theo gia đình, một con voi mẹ già dặn và khôn ngoan dẫn dắt đàn. Nó nhớ nơi có nước, nơi muối đọng lại trên đất, nơi những cơn mưa từng rơi sau lưng nó. Theo sau con gái, chị em gái, bê con trưởng thành, những con đực lớn tuổi hơn, đôi khi có thể tham gia, nhưng thường thì chúng đi một mình. Đôi khi trong những khoảnh khắc như thế này, chúng lại gia nhập đàn trong chốc lát, không có nghi lễ. Voi không chỉ nói bằng âm thanh, nhưng trong những cơn chấn động lan truyền khắp mặt đất, họ cảm nhận được nhau qua hàng dặm, và họ biết con đường này đã được đi, một con đường khác vẫn đang chờ. Họ lang thang gần những con sư tử một lúc, rồi rẽ về phía mặt phẳng trống trải. Cỏ ở đó vàng rực như ký ức về ánh nắng mặt trời xưa. Họ di chuyển chậm rãi, nặng nề nhưng không tiếng động. Bụi bốc lên theo mỗi bước chân thân cây đùng, đưa theo nhịp điệu họ bước tiếp về phía bất cứ điều gì, gọi họ vượt qua rìa cây, hướng tới một điều gì đó quan trọng, hoặc có thể chỉ tiến về phía trước. Nhưng Bakari cảm thấy khát khuấy động một mình. Anh ta đi đến hố nước chậm rãi và tự tin theo cách mà chỉ những người không sợ gặp gỡ hay cô đơn mới có thể di chuyển. Bóng anh trải dài trên mặt đất, nóng bỏng người đàn ông của anh, run rẩy nhẹ nhàng trong gió.
cúi đầu và uống nước thật hiếm hoi, và mỗi ngụm đều cảm thấy thiêng liêng. Anh uống thật sâu, chậm rãi như thể để chất lỏng chảy qua người mình, mang lại sức mạnh trở lại trong xương tủy. Sư tử uống một mình, hơi tách biệt với những con khác. Đầu cúi xuống một vệt ẩm hẹp mỗi ngụm, kéo anh ta sâu hơn vào, tập trung như thể phong ấn sức mạnh của vùng đất này vào bên trong anh. Đây là lãnh thổ của anh, nguồn cội của anh và anh. Uống với sự điềm tĩnh, phẩm giá của những kẻ biết cái giá phải trả để thống trị. Hai con sư tử cái xuất hiện sau đó, nhưng không tiến đến gần anh. Chúng chọn một vị trí khác, xa hơn một chút. Một con nghiêng người về phía vũng nước tối tăm. Con kia vẫn ngồi ai ăm, mắt cảnh giác. Giữa chúng và Bakari không phải khoảng cách chia cắt, mà là ranh giới mong manh giữa vai trò, bản năng và thứ bậc. Anh là thủ lĩnh, chúng là niềm kiêu hãnh, ràng buộc nhưng vẫn tự do. Đó là các sư tử tồn tại cùng nhau, nhưng tách biệt trong một cảnh duy nhất, độc lập và thống nhất. Hai kẻ gian lẫn xuất hiện giữa cánh đồng rộng, bước chân nhanh nhẹn, cơ thể căng thẳng. Chúng không săn mồi, không chơi đùa, không nghỉ ngơi. Chúng rời đi, liếc nhìn qua vai hết lần này đến lần khác, như thể có thứ gì đó hoặc ai đó đang ở phía sau chúng. Có lẽ chúng đã bước vào lãnh địa của sư tử, và giờ chúng cảm thấy sức nặng của mối đe dọa vô hình đó. Lãnh thổ của sư tử không chỉ được đánh dấu bằng mùi hương, đó là một lời cảnh báo. Khi một con báo Yepa vượt qua ranh giới vô hình đó, mọi thứ sẽ thay đổi. Nếu một con sư tử, đặc biệt là một con đực trưởng thành, phát hiện ra nó, sẽ không có sự thương xót. Sư tử không giết báo Yepa để kiếm thức ăn. Đó là một màn thể hiện sự thống trị, loại bỏ một đối thủ. Thân hình bóng bẩy, nhanh nhẹn của báo Kepa không phải là đối thủ của sức mạnh thô bạo của sư tử. Một cú tấn công và hàm sư tử sẽ khép chặt quanh cổ hoặc xương sống. Một sự am lặng, bụi rơi, kết thúc nhanh chóng. Cuộc rượt đuổi không phải là môn thể thao. Với một con sư tử, báo Yepa không phải là kẻ thù mà là đối thủ. Một đối thủ tiềm năng, con mồi. Không gian nước, bất kỳ con báo Yepa nào ở gần đều gặp nguy hiểm, đặc biệt là nếu có báo con trong đàn. Con đực sẽ bảo vệ lãnh thổ của chúng con cái còn nhỏ. Ngay cả khi con báo Yepa không gây ra mối đe dọa trực tiếp, nó cũng sẽ không được phép đến gần. Đó là lý do tại sao những kẻ gian lận bỏ đi một cách lặng lẽ, nhanh chóng như thể biến mất trước khi bất kỳ ai nhìn thấy chúng. Sau khi sư tử rời khỏi vũng nước, những vị khách mới đến, một gia đình voi.
Bước chân của chúng chậm rãi nhưng đầy tự tin. Giữa những con voi trưởng thành cao lớn, hai con voi còn vội vã tiến lên, háo hức hút nước qua những chiếc vòi ngắn tò mò. Từng con một nép mình vào bụng mẹ, tìm kiếm nguồn nước duy nhất mà chúng đã biết từ khi sinh ra. Sữa voi không chỉ là nguồn dinh dưỡng, sự tồn tại của nó ở dạng lỏng, màu trắng đục, sánh mịn với một chút màu xanh. Hàm lượng chất béo có thể đạt tới 10% hoặc hơn, gấp 2 hoặc thậm chí 3 lần so với sữa mẹ. Chất béo cung cấp năng lượng cần thiết cho sự phát triển của cơ thể. Bộ não lớn này, phức hợp này, nó chứa ít lactose hơn sữa bò, nhưng nhiều canxi, phosphor và magie, các thành phần cấu tạo nên xương chắc khỏe. Và một ngày nào đó, Nga sẽ khỏe mạnh. Không giống như sữa bò, nó không giữ được, nhưng cũng không cần thiết. Nó được điều chỉnh hoàn hảo với nhu cầu của voi con để cung cấp năng lượng cho cuộc sống đi bộ dưới ánh mặt trời, trái ngược với những vùng đất rộng lớn và khô cằn. Sữa mẹ được điều chỉnh nhẹ nhàng hơn cho sự phát triển của não bộ và khả năng miễn dịch. Sữa voi là nhiên liệu cho cơ thể trước tiên và cho những con bò sống sót thường xuyên bú sữa và trong thời gian dài, lên đến 2 năm hoặc hơn, đặc biệt là nếu bò mẹ không thụ thai nữa. Sữa này là sự an toàn, là sức mạnh của chúng, miễn là bò mẹ ở gần với thân hình cao lớn và chiếc vòi thông minh. Một con bê có tất cả sự bảo vệ cần thiết ngay cả trong vùng hoang dã khắc nghiệt của Botswana. Hố nước giữa thảo nguyên là ngã tư của những sinh vật hoang dã im lặng. Ở đây không bao giờ kéo dài. Bầy voi đã di chuyển, nhưng gần như ngay lập tức một đoàn khách mới đến. Đầu tiên là những con lợn chiến, nhiều con chạy nước kiệu đến, đuôi vểnh cao như những lá cờ nhỏ báo hiệu. Hầu như mỗi con đều cõng một con chim trên lưng, thường là một con chim chít bụi đỏ. Những con chim này có chức năng quan trọng là làm sạch da vật, trũ khỏi ký sinh trùng và những vết thương nhỏ. Gà lôi như mọi khi xuất hiện đột ngột và cùng lúc ở khắp mọi nơi. Chúng chạy vụt qua giữa hai chân của những động vật lớn hơn, nhặt vụn thức ăn, côn trùng và hạt giống rải rác. Đôi mắt sắc bén của chúng liên tục quan sát xung quanh và những chuyển động nhanh nhẹn của chúng. Chuyển chúng từ khung hình này sang khung hình khác như những tia sáng le lói. Rồi một con sóng khác ập đến. Bầy thú hoang dã to lớn, tối tăm, căng thẳng. Chúng di chuyển, đồng bộ như một sinh vật duy nhất, nhịp nhàng, phối hợp im lặng. Chúng quay đầu, đánh hơi mặt đất, thận trọng nhích dần về phía mặt nước, rồi nhanh chóng rút lui. Những kẻ ăn cỏ này sống trong sự cảnh giác liên tục, mỗi giây phút bất cẩn đều có thể gây tử vong. Đặc biệt là khi mặt đất vẫn còn rải rác phân voi tươi, một dấu hiệu chắc chắn cho thấy hoạt động gần đây và những kẻ săn mồi gần đó. Mỗi loài di chuyển theo nhịp điệu riêng, theo thói quen riêng, nhưng tất cả đều bị thu hút bởi cùng một sức mạnh vô hình, nước. Nó kết nối lợn bướu, thú hoàng, chim Queenie và những loài chim lặng lẽ sống trên rừng chúng. Không ai nán lại lâu, chúng đến, uống nước, tìm kiếm, quan sát rồi bỏ đi, nhường chỗ cho con tiếp theo. Vũng nước thở như nhịp đập của thảo nguyên.
Những con vật dường như được tạc từ chính đất châu Phi, lớp da thô ráp, bụi bặm, chân ngắn nhưng cơ bắp, ngà cong nhô ra ngoài như vũ khí cổ xưa. Nó có thể không đẹp theo tiêu chuẩn thông thường, nhưng trong anh ta ẩn chứa sự kiên cường, bất chấp và một kiểu sống bướng bỉnh thô sơ. Anh ta bước đi với cái đuôi dựng, đứng như một cái anten đang gửi đi thông điệp rằng tôi biết mình đang đi đâu, không phải ngẫu nhiên lợn con dùng cái đuôi dựng đứng đó để theo mẹ chúng trưởng thành dùng nó để định hướng. Trong đám cỏ cao có màu sắc giống như da gấu cái đuôi trở thành một ngọn hải đăng. Lợn bướu là loài ăn cỏ, nhưng chúng không kén chọn, chúng ăn rễ cây củ quả nấm, thậm chí mang theo nếu không có thức ăn nào khác. Chúng đào bằng cái mỏm khỏe của mình, đánh hơi tìm kiếm phớt lờ ngà của chúng, không chỉ để trưng bày chúng có thể phá vỡ thức ăn cứng và tự vệ khi cần thiết. Chúng không tự xây nhà cho mình một cái hang mượn của thợ săn, hay một cái hầm hố sẽ là nơi thích hợp chúng lùi vào đó để ngủ để ngà hướng ra ngoài phòng khi cần thiết. Mặc dù to lớn, nhưng lợn rừng có thể chạy nước rút với tốc độ lên tới 50 km. Khi gặp nguy hiểm, chúng khó đoán, chúng có thể lao tới biến mất trong chớp mắt. Người mẹ sẽ chiến đấu không do dự vì con mình. Và hơn hết, lợn bướu vẫn sống sót ngay cả khi bị thương, ngay cả trong hạn hán, ngay cả ở vùng đất do sư tử thống trị. Chúng không phải là anh hùng trong truyền thuyết, cũng không phải ngôi sao trong phim tài liệu, nhưng chúng luôn ở đó. Chúng là bối cảnh cho vở kịch vĩ đại của Thảo Nguyên diễn ra, và nếu không có bối cảnh đó, sẽ không có sân khấu. Tất cả những gì còn sót lại sau cuộc săn đêm chỉ là xương sườn, bụi bặm và mùi hương trong vài giờ. Sự im lặng của Thảo Nguyên chỉ bị phá vỡ bởi tiếng cánh xào xạc và tiếng bước chân thường trực của những kẻ ăn xác thối. Từng con một, kền kền lao xuống xác linh dương, đã ngã xuống, và giờ đã giữa trưa, chúng đang hoàn thành công việc, cúi thấp chiếc cổ dài. Những con chim vươn mình về phía những chiếc xương như thể đang kéo những dấu vết cuối cùng của sự sống ra khỏi chúng. Những chiếc mỏ mạnh mẽ xé, toạc gân và làm sạch khoang ngực không chút do dự. Đôi khi một cuộc cãi vã ngắn ngủi bùng lên, một tiếng kêu khàn khàn, đôi cánh xòe ra, một cú xô mạnh, nhưng nó nhanh chóng lắng xuống. Mỗi con chim đều có phần của mình, vị trí của mình trong nghi lễ cổ xưa này. Những kẻ ăn xác thối không chỉ ăn xác chết, làm sạch đất dạ dày của chúng, có thể tiêu hóa cả thịt ôi thiêu, chứa đầy vi khuẩn, vô hiệu hóa bệnh tật và thối rữa. Những kẻ ngăn chặn dịch bệnh, nếu không có chúng, Thảo Nguyên sẽ chìm trong sự thối rữa và bệnh tật. Và thế là một ngày nữa lại khép lại trong bầy sư tử Paris và Nala, một ngày tràn ngập vui đùa, quan sát, mặt trời và vòng quay bất tận của cuộc sống. Giờ đây mặt trời lặn sau đường chân trời, tô điểm bầu trời bằng màu hồng nhạt và xám đen, sắc xanh lam. Bóng của những cây keo cao lớn trải dài khắp đất liền, và thế giới dường như nín thở. Nhưng với những con sư tử, ngày mới chỉ bắt đầu khi hoàng hôn buông xuống, một nhịp điệu mới đến. Những con sư tử cái vươn mình, phủi bụi từ bộ lông của chúng, chuyển động của chúng trở nên tập trung hơn, tai chúng cảnh giác hơn, khứu giác của chúng trở nên sắc bén hơn. Gió mang theo cảm giác, có thể là thú hoang dã, có thể là linh dương đầu bò, hoặc có lẽ chỉ là lời hứa mát mẻ của màn đêm. Bakary và anh trai không còn nằm trong bóng râm nữa. Chúng đứng yên, lắng nghe tiếng vọng xa xăm. Tiếng đàn ông của chúng gợn sóng trong làn gió chiều, và mắt chúng bắt gặp những tia nắng cuối cùng.
Chúng sẽ không tham gia cuộc săn đêm nay. Nhiệm vụ của chúng khác biệt. Chúng là những người bảo vệ. Không phải mọi con đực đều ở gần bầy, nhưng chúng vẫn ở lại. Những con sư tự cái lẻn vào bóng tối. Chúng di chuyển nhanh chóng. Im lặng là thời gian của chúng, thời gian để lấy lại sức mạnh đã dành cho thiên chức làm mẹ, cho sự kiên nhẫn, cho sự chăm sóc. Chúng không săn đuổi cảm giác mạnh, mà là niềm kiêu hãnh cho cuộc sống, cho bình minh phải đến. Và những chú sư tử con, chúng không thể cưỡng lại giấc ngủ nữa. Cuộn tròn trong một đống lông mềm mại, chúng nằm cạnh nhau như những cục than hồng nhỏ xíu. Một con búng tay vào tay một đứa khác trong giấc mơ. Đứa thứ ba khẽ sụt sịt. Chúng ngủ với niềm tin của những đứa biết rằng người lớn đang ở gần, và thế giới của chúng cũng vậy. Và thế là kết thúc một ngày nữa ở châu Phi hoang dã. Một ngày mà mọi sinh vật đều đóng vai trò của mình. Từ cây sandgrouse mỏng manh đến cây hùng mạnh, sư tử. Từ con sóc trên cây đến con linh cẩu ở xa. Cuộc sống tiến về phía trước mà không cần xin phép, không cần tìm kiếm sự chú ý. Nó chỉ đơn giản trôi qua như gió qua bãi cỏ, như mặt trời trên bầu trời, như những cái bóng trên mặt đất. Và ngày mai tất cả sẽ lại bắt đầu. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng hành trình hoang dã tại Botswana. Hãy cùng chung tay bảo vệ thiên nhiên và để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận để lan tỏa thông điệp bảo tồn.